Hi, Mobile 26 xin chào các bạn. Chào các bạn đã quay trở lại với channel hồi sinh điện thoại của mình nhé. Thì hôm nay mình nhận được một cái máy OPPO A71. Tình trạng là bị vỡ cái mặt kính. Đó, vỡ mặt kính màn hình và nó bị liệt ba cái nút ở phía bên dưới này, nó không có bấm được. Một số chỗ thì vẫn cảm ứng được, còn mấy cái nút ở dưới này không bấm được nhé. Thì hôm nay mình sẽ làm cái video clip, mình sẽ chia sẻ với các bạn về cái việc mình thay một cái miếng cảm ứng mới. Đây là miếng cảm ứng này, cáp cảm ứng này. Thay cái miếng cảm ứng mới này cho cái chiếc OPPO A71 nhé. Rồi, ok. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành tháo máy đã.
Rồi, ok, thì đến đây thì cái máy mình đã thay cho nó cái miếng cảm ứng mới rồi nhé. Thì mình test sơ lại thì cái cảm ứng này của nó ok rồi. Đó, mọi điểm không có điểm chết, các cái nút home, nút back, nút đa nhiệm đều được hết. Rồi, ok, thì cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi cái video clip của mình nhé. Thì clip này mình xin dừng lại tại đây. Hẹn gặp lại các bạn trong các cái video tiếp theo nhé.